Em chào tất cả mọi người. Em là Minh Trí đến từ đội Genesis và ngày hôm nay thì em sẽ giới thiệu cho mọi người về con chatbot về con lĩnh vực giáo dục. Đầu tiên thì em sẽ giới thiệu về nhỏ bé là đây là những sinh viên của trường đại học Bách Khoa và học vào chuyên ngành công nghệ thông tin và là đều những người yêu chương trình. Về vấn đề mà phải đặt ra khi mà xây dựng con chatbot này đó là khi mà mọi người thường là những học sinh cấp 2, cấp 3 thì mọi người thường có rất là nhiều bài tập và một trong số những bài tập đó thì nó thường rất là khó thì để mà hỗ trợ một phần cho các bạn này có thể là dễ dàng trong việc học tập thì người ta có tại sao ta không nghĩ ra được một những người trợ lý để mà có thể hỏi được những câu hỏi mà thường thấy và nó mất nhiều thời gian để làm ra thì có chatbot nó đã dựa đến cái đó. Ngoài ra thì trên những diễn đàn thì sẽ có những diễn đàn mà chia sẻ và gọi là hỏi đáp thì những diễn đàn đó thường là có cái độ feedback, tức là những độ trả lời là nó sẽ chậm bởi vì là sẽ có người là đi vào và không biết có trả lời hoặc là sẽ rất là lâu thời gian lâu để có được lần thì bọn em mới tạo ra con chatbot để giải quyết cái đó là hình thức cho người dùng. Và cái tiếp theo đó là về người support, tức là người mà hỗ trợ cho bạn ấy giải bài toán thì thông thường thì để mà học thì ta sẽ đi học thêm chẳng hạn thì khoảng cách rất là xa thì mà em có chỉ đạo ý tưởng là nó sẽ support trực tiếp một dựa đến video call thì đó là những lý do là những cái vấn đề mà đặt ra thì dập đăng con này. Thì về các cái giải pháp mà ngay giải quyết trong cái này đó là về trả lời những câu hỏi thông thường. Câu hỏi thông thường là sẽ có những lĩnh vực như là toán học, hóa học, anh văn và những câu hỏi về định nghĩa lịch sử chẳng hạn. Thì các bạn có thể giải bài toán về giải lĩnh vực nhất, lĩnh vực 2 hoặc là cái báo phương trình lại các nguyên tố học và các bạn chẳng hạn. Kế đến đó là về nếu như con bot đó nó không có biết được câu trả lời bởi vì nó chẳng có là có thể là trên chưa đủ chẳng hạn thì ta có thể là gợi ý các người giáo sư để cho hai người có thể trao đổi bài tập với nhau thì đó là giải pháp thứ hai cho con bot này, đó là và hỗ trợ một thông qua video con. Về mô hình của con chatbot này, đầu tiên người sử dụng và con bot sẽ hỏi bạn án với nhau lúc mà nếu mà trong con chatbot trong phạm vi mà con viết thì nó sẽ trả lời cho người dùng. Còn nếu như là câu trả lời đó con chatbot chưa biết thì hệ thống sẽ gợi ý những giáo sư phù hợp với chủ đề mà người sử dụng đang hướng tới. Thì đây sẽ có một số gợi ý thông qua gợi ý với tiêu chí đó là phù hợp với nội dung mà người dùng muốn tới và trả online. Ngoài ra có thêm những tiêu chí phụ nữa đó là ví dụ là người này đã support người dùng ở từ trước và người dùng đánh giá cao người support này thì ta có thể gợi ý lại người support đó cho lần tiếp theo. Và mô hình ở đây cái cho con em ở đây là sẽ dựa theo lượng support giữa giáo sư và người dùng để lấy tiền hoa hồng ở cái lúc mà ở trong face to face lúc video call. Có thể là ta dựa theo cái độ khó của video, tức là dựa theo có thể là ta xác định là cái độ dài chẳng hạn. Để đảm bảo con lời giữa hai bên thì có thể chúng ta sẽ cho một số lượng thời gian nào đó trước để đánh giá đề bài, tức là số lượng ví dụ làm một phút miễn phí chẳng hạn để đánh giá đề bài. Về các chiến lược, đầu tiên là chúng tôi là đối tượng học sinh hoặc là đối tượng giáo viên hoặc là những người có kinh nghiệm trong lĩnh vực nào đó. Về chiến lược hướng tới người dùng thì có thể là marketing online hoặc là qua các mạng xã hội, chung các influencers trong lĩnh vực giáo dục thông qua các vlogger trên YouTube chẳng hạn thì để giới thiệu cái này và hoặc là chạy những quảng cáo. Và thu lợi thì từ như em đã nói là thu lợi từ cái
việc video call face to face và hợp tác với các hệ thống giáo dục khác. Thì trong tương lai thì về viễn cảnh trong tương lai thì nếu mà phát triển thì sẽ hệ thống của em họ sẽ gợi ý tích hợp vào các cái đám học online, ví dụ như là Unica chẳng hạn hoặc là Topica để gợi ý học các khóa học hoặc là gợi ý các cuốn sách hoặc là các cái tham khảo liên quan tới lĩnh vực mà người dùng mà muốn tới, hoặc là để đảm bảo hơn và nâng cấp tới về cái lĩnh vực security thì có thể áp dụng cái blockchain vào đấy. Đây là phần demo của các bạn. Thì để đạt được demo trở nên Proto thì bọn em đã quay sẵn một cái video. Đầu tiên mình vào bên trong đó cũng có sẽ chào lại cho mình. Tiếp đến là em cũng giải bài tập thì em nói là giải cho mình là bài toán là x trừ 5 bằng 0 thì con bot sẽ trả lời cho mình là x bằng 5. Tiếp theo đó là về khóa học thì em cũng là các bạn có thể học em sẽ đi em phương minh khóa học ra là H2 cộng O2 là H2O và bot sẽ tự động là các bạn hiểu định cho mình. Cái đấy là em muốn hỏi là anh sẽ là ai thì đây em bot sẽ trả lời là gửi tự sự thì anh sẽ cho mình. Thì có một nhân vật nữa là Elon Musk. Và khi có câu hỏi em cảm ơn hoặc là đồng ý về cái câu trả lời đó thì cũng sẽ trả lời lại cái lớn. Và trong trường hợp cái bài toán mà nó trở nên khó quá thì cũng sẽ gợi ý những giáo sư để cho mình lựa chọn. Thì đấy có một giáo sư online trong lĩnh vực toán học em cách làm. Thì lúc này nếu giáo sư trước khi tôi đi chia sẻ đọc bài toán và nếu các bạn giải được thì bây giờ sẽ giải. Và bởi vì là có em chưa up được lên hot nên em chỉ demo lên local host 20 đó là 20 triệu khác nhau. Đây là giáo sư. Và ở cái phần thiết sự thông tạo thì em chưa làm được cho nên em có copy cái mã không để có bên kia. Có hai bên đã kết hợp với nhau và bây giờ sẽ là thời gian cho hai người là trò chuyện và trả lời. Như vậy là đó là phần demo của em. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Vâng ạ, và bây giờ xin được mời câu hỏi đến từ ban giám khảo. Ok, cảm ơn em. Thì cái tên bot này thì theo kinh nghiệm của anh thì gồm các tên bot khác đến 90% thì thành công là cái database của ai chọn hơn và là tốt hơn thôi. Thì còn hiện tại các cái framework nó quá nhiều thì đã flow lên Watson tức là rất là nhiều rồi. Thì cái này anh thấy là cái đầu tiên của anh là phụ thuộc vào cái API của Cocos đúng không? Dạ con rất nhiều API khác. Và nhiều API khác là cụ thể là nó dùng những API gì nữa? Em đang dùng API của Cocos, Wolfram, Tugo, Wiki có một số những cái thư viện mà em là để bên anh xử lý cái server. Ok, thì em thấy cái vấn đề của cái này là em chắc rất là phải rely gọi là phụ thuộc vào cái API rất là nhiều. Nó có thể tại vì nhiều lúc là nó free hoặc là nó trả phí hoặc là thậm chí nó hoạt động có ổn định nó đang như thực sự mà để build nó thành một cái sản phẩm mà có khách hàng cho nó duy trì được thì phải cái dịch vụ của nó rất là khắt khe. Nó chỉ cần chết khoảng một vài phút thôi là có vấn đề, tức là khi mà mình trả phí tiền khách hàng thì nó phải rất là phức tạp. Rồi sau đó thì khi mà không trả lời được thì kết nối qua tutor đúng không? Thì cái đây thì là em tức là em chỉ dạng như là liên hệ trong cái list là những cái nào available thì em sẽ
kết nối với nhau. Rồi, available và đa các bên vẫn là quan tâm. Thế còn cái charge đây là cả user. Dạ rồi, user sẽ đạt tiền theo thời gian video, tức là nó tức là cái độ khó của cái toán, hoặc là tức là cái độ tiếp thu người ta của cái toán. Thì cái phần lớn anh thấy đang use API và những cái phần AI của em là phần nào? Dạ, phần xử lý ngôn ngữ thì em dùng with AI để xử lý ngôn ngữ. Và thì với data thì em sẽ tự lập nhiều data, generate các cái template để thành lập các cái data bảo sản. Đồng thời là các em còn đi tới những cái các em mà thường mà hỏi về giải bài tập như là học bài hoặc là học 24 giờ để em lấy cái câu trả lời đó và giải cho không. Vậy em muốn hỏi là cái cách mà người sử dụng giao tiếp với con bot ấy, hiện nay là qua typing hay là bằng giọng nói? Hiện tại là bọn em đang chỉ làm typing vì trong thời gian ngắn này cũng còn nếu tích hợp giọng nói vào thì có thể sử dụng là web native API của trình duyệt để truyền giọng nói thông văn bản. Vậy là nói theo tiếng Việt. Dạ đúng rồi, cả đó có thể tiếng Việt luôn. Vì cái góc độ của anh thì em nghĩ là typing công thức toán học hay hóa học thì chắc không thích lắm đâu. Bởi vì cái này nó với cái trong API cũng cung cấp là có một là ví dụ mình đi là mình nói là cắt bậc hai của cái gì hoặc là tích phân cái gì tạo thành cái gì là nó cũng có thể hiểu được là cắt bậc hai tích phân. Thêm với cái câu hỏi thứ nữa là anh không rõ về cái business model này để anh đây là cái người mà hỏi câu hỏi chứ không chạy về cái đối tượng là cái người tutor. Dạ, như tutor là còn em chỉ là kiểm soát cái chất lượng của tutor bằng cách là ví dụ khi mà người ta tham gia vào hệ thống thì họ phải đảm bảo là các cái chứng chỉ hành nghề chẳng hạn, hoặc là nếu đối với những sinh viên mà người ta giỏi những công việc đó thì có thể gửi tạp điểm để gọi là kiểm thực lại cái khả năng người ta và có cái điều khoản liên quan để đảm bảo chất lượng các tutor đối với để hỏi cái là cái việc mà matching giữa tutor và student thì mình giải quyết như nào? Dạ, phần matching thì thứ nhất là nó dựa vào cái vấn đề mà người dùng đang hỏi, thứ hai đó là người ta làm online, thứ ba đó là trong quá khứ thì người ta đã hỏi cái đó rồi và người ta cảm có thiện người ta có feedback cao đối với cái đó thì em cũng muốn là đặt cái độ ưu tiên nó cao hơn so với những cái người khác. Đó là ba cái chỉ của em hiện tại nó đang đặt cho việc matching giữa hai tức là sao để biết được cái người được họ tức là em có cái phân tích nào để classify từ một loạt câu hỏi, nhiều khi người ta hỏi một loạt các câu hỏi trong cái ở đây nếu mà họ không bot thì không bot sẽ trả lời dựa theo những cái như này dài, còn nếu mà hỏi về tutor thì có hai cái có thể có một khoảng thời gian gọi là khoảng thời gian dài với đó trước khi mà để cái thời gian trả phí, tức là mình cho khoảng thời gian ví dụ như là một cái bạn chẳng hạn để đánh giá đó xem là người giả sử có giảm thì hay không, thì trong những giải còn nếu không thì mình có thể là hủy cái cuộc video còn đó thì sẽ đảm bảo quyền lợi để hai bên.